Hi, lại Lâm đi đây. Hôm nay thì mình sẽ cùng nhau đổ rau câu ăn trời mát nha. Mình đang chuẩn bị đó là hai gói rau câu con cá, thêm một ít vani nữa. Ở đây mình sử dụng ba ống vani nhỏ nha. Và cuối cùng đó là thêm đường cát. Đầu tiên thì mình sẽ cắt hai gói rau câu con cá này và cho vào trong nồi nước. Hướng dẫn sử dụng thì có ghi ở và sau cái phần gói rau câu con cá, các bạn có thể nhìn ở phía sau và làm theo nha. Cái này thì hầu như mọi người cũng đã biết hết rồi. Mình sẽ cho hai gói vào. À, bình thường thì cũng có thể làm rau câu dẹo nhưng mà mình thích ăn vị giòn giòn sạch sạch hơn, cho nên là mình dùng thêm nữa đó là mình sử dụng nước dừa. Mình sẽ mua về và vắt lấy nước cốt, mình cho nước ấm vào, sau đó thì sẽ hòa lại, sau đó mình vắt nước cốt. Các bạn có thể sử dụng lon nước cốt cũng được, mình có thể dễ dàng mua tại tiệm tạp hóa. Sau khi để bột rau câu và hòa tan trong nước 20 phút thì bây giờ mình sẽ bắt bếp. Mình sẽ khuấy đều tay như vậy cho đến lúc phần rau câu của mình sôi. Làm rau câu này thì công việc chính đó là mình sẽ đứng quậy. Mình quậy liên tục, quậy lúc nào mà sôi thì thôi. Khi nước sôi thì mình sẽ vớt phần bọt này lên bỏ đi để cho nước của mình trong hơn. Đây, đây là sôi rồi. Bây giờ sôi rồi thì mình cứ quậy như vậy và vớt vớt bọt bên trên để cho nước trong. Tiếp theo thì mình sẽ cho đường vào. Phần đường thì mình sẽ nêm nếm tùy theo ý của mình. Các bạn muốn ăn ngọt nhiều thì mình cho nhiều một xíu, còn lại thì mình cho ngọt thanh. Các bạn cũng có thể nấu với đường phèn cũng được, đường phèn thì sẽ ngon hơn nha. Đường phèn thì có độ ngọt thanh hơn. Và mình cho thêm một chút xíu muối để cân bằng lại độ ngọt thanh. Rồi tiếp theo mình sẽ cho ba ống vani này vào. Vani thì mình sẽ cho sau cùng khi đã tắt bếp. Đây, đây là phần hai phần rau câu mình đã chuẩn bị. Cái phần rau câu mình sau khi nấu xong thì mình sẽ cho qua một cái nồi, sau đó thì sẽ cho phần nước cốt dừa vào luôn là mình sẽ được hai màu. Rồi đây là sau khi thành phẩm mình đã làm xong. Và bây giờ thì mời các bạn ăn nha, mình bỏ vào ngăn mát rồi, mát cực kỳ luôn.